Cá nhiều như vậy giờ làm gì đây anh em? Một là câu, hai là chích điện, ba là giăng lưới, bốn là tát cạn luôn. Tát cạn luôn, bắt cho nhanh anh em ơi. Anh em nào chọn phương án nào để lại mình luận cho anh biết nha. Quá trời cá anh em ơi, cá lóc rồi kìa, nó bơi đầy hết trơn. Này cá lóc đồng không đó, cá lóc tự nhiên nha anh em. Nên thấy lúa không?